từng có những buổi chiều mệt đến mức không còn muốn nói một lời nào, phải không? Cả ngày va đập với những suy nghĩ hỗn độn, những câu nói vô tình làm tổn thương, những ánh nhìn khiến bạn thấy mình phải cố tỏ ra mạnh mẽ. Có khi bạn chỉ muốn tìm một góc thật yên, tựa lưng vào đâu đó và thở một hơi dài cho trôi đi những phiền muộn đang đè lên ngực. Giữa những ồn ào ấy, ta đôi khi quên mất rằng mình cũng là một con người biết đau, biết buồn, biết mệt, không phải một chiếc máy có thể gồng mãi. Nếu bạn đang nghe những lời này, có lẽ bạn cũng đã đi qua nhiều ngày như thế rồi. Những ngày mà chỉ cần ai đó nói trúng một điều gì đó thôi, tim bạn lại nhói lên như bị ai siết nhẹ một vòng. Nhưng bạn biết không, những vết xước ấy không phải đến để quật ngã bạn. Chúng đến để nhắc ta rằng tâm ta cũng cần được rèn luyện, như cách người thợ rèn nung đỏ một thanh kim loại, rồi gõ đi từng tạp chất để nó trở nên bền bỉ hơn. Cuộc sống không lấy đi của bạn bất kỳ điều gì mà không trả lại một dạng trưởng thành khác. Nỗi buồn không phải để bạn trốn chạy, mà để bạn học cách nhìn thẳng vào nó, thở cùng nó, rồi bước qua nó bằng một tâm hồn vững vàng hơn ngày hôm qua. Khi bạn mệt đến độ không thể nghĩ được gì nữa, hãy thử nhắm mắt lại một chút. Hãy tưởng tượng rằng có ánh nắng cuối ngày đang rơi xuống vai bạn, nhẹ và ấm như bàn tay của ai đó đặt lên, mà không cần nói lời nào. Hãy thấy dòng sông vẫn chảy, cây cỏ vẫn mọc xanh, bầu trời dù nhiều mây thì mặt trời vẫn ở đó. Tất cả đều thì thầm rằng cuộc đời vẫn tiếp diễn, và bạn cũng sẽ tiếp tục như vậy. Chỉ cần cho mình một khoảng tĩnh lặng để lắng lại và bước tiếp. Bí mật đầu tiên mà người khôn ngoan luôn giữ cho riêng mình chính là điều này: một, tuyệt đối đừng tỏ ra mình thông minh. Nhất là khi những cuộn sóng cảm xúc đang tràn đến như cơn bão, khi tâm còn đang chao đảo, khi nỗi bực dọc đang dâng lên, con người rất dễ muốn nói ra một điều gì đó thật đanh thép để bảo vệ cái tôi. Ta nghĩ rằng nếu mình im lặng, mình sẽ thua thiệt. Nếu mình không lên tiếng, người khác sẽ cho rằng mình yếu đuối. Thế rồi, trong khoảnh khắc chỉ ngắn hơn một cái chớp mắt, ta vội vàng buông lời. Lời nói tưởng như mạnh mẽ lại hóa thành mũi dao, không chỉ cắt vào người khác mà còn cứa vào chính lòng mình. Người xưa đã nhắc rằng mọi tai họa đều từ miệng mà ra. Câu nói ấy không nhằm hù dọa, mà chỉ để nhắc ta một sự thật rất đời, rằng lời nói có thể cứu rỗi một người, nhưng cũng có thể làm tổn thương một người đến suốt nhiều năm. Bạn thử nhìn lại chính mình, nhìn lại từng dấu mốc nhỏ trong đời. Có bao lần bạn nói một câu rồi hối hận ngay sau đó? Một câu nói tưởng chừng vô hại nhưng lại khiến bạn trăn trở cả đêm. Có bao lần bạn chỉ muốn quay ngược thời gian, im lặng thêm một chút, nghĩ thêm một chút, để bản thân đừng cố gắng tranh đúng sai trong một lúc tâm không yên. Bởi khi lòng ta bị kích động, miệng ta không còn là người bạn đồng hành, mà dễ trở thành kẻ phản bội, khiến ta phải trả giá bằng chính sự bình an của mình. Người khôn ngoan không phải là người biết nhiều, nói nhiều hay tranh luận giỏi. Người khôn ngoan là người biết khi nào nên nói, khi nào nên dừng, và khi nào nên giữ cho hơi thở của mình được tĩnh lặng. Hãy thử đặt mình vào một tình huống căng thẳng, một cuộc tranh cãi, một lời trách móc, một ánh nhìn khó chịu. Khoảnh khắc ấy, bản năng muốn đáp trả sẽ lập tức trỗi dậy. Nhưng nếu bạn chịu dừng lại, khép môi lại một chút thôi, đặt nhẹ bàn tay lên ngực và cảm nhận hơi thở, bạn sẽ thấy điều rất lạ. Hơi thở dâng lên rồi hạ xuống, chỉ 3 nhịp rất ngắn. Nhưng trong 3 nhịp thở ấy, tâm bạn đã kịp trở về với chính mình. Giống như mặt hồ đang nổi sóng được gió nhẹ lướt qua, những gợn nước dần trở nên phẳng lặng. Có thể bạn vẫn buồn, có thể bạn vẫn còn bực, nhưng ít nhất bạn đã kịp giữ lại cho mình một khoảng không để không thốt ra những câu khiến bạn phải áy náy suốt nhiều ngày sau đó. Người khôn ngoan chọn sự tĩnh lặng như một ngọn đèn soi đường. Khi tâm sáng, mọi lời nói tự khắc sẽ hiền hòa và tử tế. Ta không cần phải cố gắng chứng tỏ, ta không cần phải vội vàng hơn thua. Bởi lời nói thốt ra trong lúc nóng giận không phải là lời xuất phát từ trí tuệ, mà là từ cơn bốc đồng. Và cơn bốc đồng nào rồi cũng để lại tro tàn cho người nói gánh chịu. Bạn sẽ thấy điều kỳ lạ là khi bạn im lặng đúng lúc, người khác sẽ tự bộc lộ bản chất của họ. Người nôn nóng sẽ tự để lộ sự nôn nóng, người nóng giận sẽ để lộ sự nóng giận.
Người thiếu kiên nhẫn sẽ không thể che giấu sự bồn chồn trong đôi mắt, còn bạn thì giữ được sự an nhiên trong lòng. Sự im lặng ấy không phải là trốn tránh, nó là một cách để bảo vệ tâm mình khỏi cơn cuồng nộ của cảm xúc. Người sống ở đời không cần tỏ ra mình thông minh, bởi người thật sự thông minh luôn để trí tuệ tỏa sáng bằng sự điềm tĩnh, chứ không phải bằng những lời nói sắc lạnh. Có những lúc ta phải học cách lùi một bước, không phải vì ta thua, mà vì ta trân trọng trái tim mình. Cuộc đời vốn dĩ đã nhiều điều cuốn ta vào vòng xoáy ganh hơn thua. Chỉ một câu nói sai có thể phá hỏng một mối quan hệ. Chỉ một lần không kiềm chế được có thể khiến ta mất đi sự tôn trọng mà mình đã cố gắng vun bồi trong nhiều năm. Vì vậy, người khôn ngoan luôn hiểu rằng sự tĩnh lặng chính là thứ giúp ta nhìn rõ bản chất của mọi chuyện. Đôi khi, thứ duy nhất ta cần làm chính là để tĩnh lặng thay ta trả lời. Hãy để hơi thở dẫn bạn trở về với chính mình. Khi bạn đặt sự bình yên lên hàng đầu, những điều đúng sai tự nhiên sẽ bộc lộ. Khi bạn chịu dừng lại, mọi xung đột sẽ bớt sắc nhọn. Khi bạn không lao vào tranh giành, bạn sẽ nhận ra rằng có những cuộc chiến không cần người thắng, mà chỉ cần người biết dừng đúng lúc. Sự điềm tĩnh không phải là yếu đuối. Sự điềm tĩnh là bản lĩnh, là trí tuệ, là nền tảng của người trưởng thành. Bạn hãy nhớ rằng một người càng ít nói khi nóng giận thì càng có cơ hội nói những điều đúng đắn khi tâm đã lắng lại. Một người càng biết giữ im lặng khi cảm xúc dâng cao thì càng dễ giữ được các mối quan hệ bền vững. Và một người càng biết quay về với hơi thở thì càng có khả năng trở về với bản chất hiền hòa của chính mình. Trong cuộc sống, ai rồi cũng có lúc lầm lỗi, ai rồi cũng có lúc không kiềm chế được và nói ra những lời không hay. Nhưng người khôn ngoan học cách nhìn vào điều đó để rèn luyện sự tĩnh lặng cho lần sau. Không trách mình, không oán người, chỉ nhẹ nhàng nhận ra một bài học, lặng lẽ mỉm cười với chính mình, vì hiểu rằng mỗi khoảnh khắc biết dừng lại là một bước trưởng thành. Tĩnh lặng không phải là sự im bặt, nó là nghệ thuật của nội tâm, là cách để ta nhìn sâu vào gốc rễ của cảm xúc trước khi đáp lại người khác. Sự tĩnh lặng ấy không làm bạn nhỏ đi, nó làm bạn lớn hơn. Lớn trong cách hiểu chuyện, lớn trong cách giữ tâm, lớn trong cách bảo vệ sự bình yên của chính mình. Hãy để hơi thở dẫn đường cho bạn, để sự điềm tĩnh trở thành áo giáp, để sự lặng lẽ trở thành trí tuệ, và để mỗi lời bạn nói ra đều có thể khiến trái tim mình nhẹ nhàng hơn thay vì nặng nề thêm. Cuối cùng, hãy nhớ rằng đôi khi sự im lặng chính là câu trả lời trọn vẹn nhất. Không phải vì bạn không có gì để nói, mà vì bạn muốn giữ sự bình an cho mình nhiều hơn là giữ phần đúng. Và khi lòng đã bình an, điều đúng cũng tự hóa thành ánh sáng, nhẹ nhàng mà soi khắp mọi điều. Và rồi đến điều thứ hai là đừng đi khắp nơi khoe khoang thành công. Bông hoa đẹp nhất luôn là bông hoa bị hái trước tiên. Cây thẳng nhất lại chính là cây đầu tiên bị đốn hạ. Trong đời, người có tài đôi khi lại là người dễ bị vùi dập nhất. Không phải vì họ không tốt, mà vì ánh sáng quá mạnh sẽ khiến nhiều đôi mắt chói lòa, chói đến mức người ta không còn phân biệt được đó là ánh sáng thật hay là cái gai đâm vào lòng họ. Một người có chiều sâu không bao giờ phô trương. Họ giống như giếng ngầm dưới lòng đất, đầy nước, trong lành, vững chãi, nhưng không bao giờ tạo tiếng động. Người nông thì ồn ào, còn người có nội lực thì bình thản. Có những giá trị càng lớn thì càng cần được giữ trong im lặng. Giống như một hạt giống quý, chỉ có thể nảy mầm khi được vùi sâu dưới lớp đất tĩnh lặng, chứ không phải nơi náo nhiệt ồn ào. Thành công là một bông hoa đẹp, nhưng hãy để nó nở trong khu vườn của bạn. Không nhất thiết phải mang ra trước cổng để ai cũng nhìn thấy. Khi bạn im lặng làm việc, chăm chỉ vun bón, không phô trương, chính điều đó làm bạn trở nên bền bỉ, không bị gió cuốn, không bị lời khen làm lung lay, cũng không bị lời chê khiến bạn lùi bước. Một người càng có trí tuệ thì càng biết giữ cho mình sự khiêm nhường, vì họ hiểu rằng tài năng giống như lưỡi dao sắc. Nếu bạn cầm nó không đúng cách, nó có thể làm tổn thương bạn trước cả khi chạm vào ai. Và càng sắc bao nhiêu, nó càng cần một cái vỏ bọc thật mềm để che lại. Cũng giống như người có năng lực thật sự, càng mạnh bao nhiêu, họ càng chọn cách đứng lùi một bước
để giữ an toàn cho chính mình và cho cả những người xung quanh. Hãy tập dừng lại và thở sâu. Đừng chạy theo thành tựu chỉ để cho ai đó thấy. Đừng biến cuộc đời mình thành một cuộc chạy đua phô diễn. Bởi vì càng cố chứng minh, bạn càng xa rời sự bình an trong lòng. Thành công thật sự không phải là thứ bạn đem khoe. Thành công thật sự là thứ âm thầm nuôi dưỡng con người của bạn mỗi ngày. Nó nằm trong cách bạn trưởng thành, trong cách bạn đối diện thử thách, trong cách bạn im lặng mà vẫn kiên trì tiến về phía trước. Hãy trân trọng những bước đi nhỏ, những cố gắng thầm lặng, những giờ phút bạn ngồi lại với chính mình, nghe hơi thở lên xuống, nghe nhịp tim mình gõ nhẹ nhẹ vào lồng ngực và nói với bản thân rằng bạn đang làm tốt rồi. Dù không ai nhìn thấy, dù không ai khen, dù chẳng có ánh hào quang nào chiếu lên, nhưng chính những điều ấy mới là nền móng cho một nội lực bền vững. Sự tĩnh lặng là mảnh đất để nội lực bén rễ. Không ồn ào, không khoe khoang, không vội vàng thu hoạch. Khi bạn đủ sâu, đủ bền, đủ tĩnh thì thế giới không cần bạn khoe, tự khắc sẽ nhìn thấy. Và khi ấy, ánh sáng bạn tỏa ra không còn là thứ khiến ai đó chói mắt, mà là thứ khiến người khác thấy ấm áp, an lòng và đủ đầy. Và bây giờ, nơi câu chuyện trở thành chiếc gương để bạn soi lại chính mình. Đây là phần quan trọng, vì nó giúp tâm bạn mở ra như nụ hoa gặp nắng sớm. Ngày xưa, có một chàng trai trẻ mang trong mình nỗi giận dữ rất lớn. Chỉ cần ai nói một câu không vừa ý, lòng cậu lại sôi lên như nước trong nồi bị lửa đun mạnh. Cậu biết bản thân đang bị cảm xúc điều khiển, nhưng càng cố đè nén, cơn nóng nảy lại càng trào lên. Một ngày kia, khi quá mệt mỏi với chính mình, cậu quyết định tìm đến một vị thiền sư sống trên ngọn núi gần làng. Khi gặp thiền sư, cậu nói bằng giọng chứa đầy thất vọng: "Con không muốn sống như thế này nữa. Con không muốn cứ phải giận dữ rồi làm tổn thương những người con thương yêu." Thiền sư nhìn cậu một lúc lâu rồi nhẹ nhàng bảo: "Con hãy theo ta." Hai thầy trò đi đến bên một mặt hồ. Nước hồ tĩnh và trong đến mức có thể nhìn thấy từng viên đá dưới đáy. Thiền sư lấy một nắm muối thả xuống rồi bảo cậu nếm nước. Chàng trai nhăn mặt vì nước quá mặn. Sau đó, thiền sư dẫn cậu xuống dòng sông lớn đang chảy qua chân núi. Ông lại thả vào đó một nắm muối rồi bảo cậu nếm nước. Chàng trai uống một ngụm và thấy vị nước mát lạnh, không mặn chút nào. Thiền sư nhìn cậu và nói thật chậm rãi: "Nỗi giận trong con cũng giống như nắm muối này. Muối không thay đổi, nhưng khi trái tim con còn nhỏ hẹp như mặt hồ kia, một chút muối thôi cũng khiến mọi thứ trở nên đắng chát. Khi trái tim con rộng như dòng sông thì có bao nhiêu muối con cũng không còn bị ảnh hưởng nữa. Vấn đề không nằm ở cơn giận mà nằm ở độ rộng của trái tim con." Chàng trai nghe xong đứng lặng hồi lâu. Gió thổi qua mặt nước mang theo mùi hoa dại. Cậu hiểu rằng mình chỉ có một việc để làm: nuôi lớn tâm mình mỗi ngày. Không phải ép buộc cảm xúc biến mất, mà để trái tim đủ rộng để cảm xúc đi vào rồi chảy đi, không còn giam giữ cậu trong những cơn nóng nảy nữa. Câu chuyện ấy đến bây giờ vẫn còn giá trị nguyên vẹn. Người khôn ngoan hiểu rằng cảm xúc chỉ tạo ra vấn đề, chứ không bao giờ giải quyết được vấn đề. Người ngu dại để cảm xúc dẫn đường. Kẻ tức giận một lần, hối hận cả 100 lần. Còn người có trí tuệ, dù trong lòng sóng nổi, bên ngoài vẫn giữ được sự an tĩnh. Họ không phản ứng bằng bản năng, mà bằng hơi thở. Họ không nói theo cơn giận, mà nói từ sự sáng suốt. Bạn thử để ý mà xem. Những người dễ nổi nóng thường sống như cây cỏ giữa bão. Chỉ cần một cơn gió mạnh là ngã rạp. Người biết giữ tâm tĩnh lặng thì như gốc cây đại thụ, đứng vững giữa nắng mưa. Họ không bị lời khen làm say, cũng không để lời chê khiến mình chao đảo. Sự bình tĩnh chính là chiếc áo giáp mạnh nhất của một người trưởng thành. Không phải lúc nào bạn cũng kiểm soát được chuyện xảy ra quanh mình, nhưng bạn có thể kiểm soát cách bạn phản ứng. Người khôn ngoan chọn bình thản. Họ hiểu rằng nỗi nóng không làm ai hạnh phúc hơn. Nó chỉ làm lòng mình mệt hơn, làm không khí nặng hơn, làm mối quan hệ rạn nứt hơn. Đó là lý do họ lặp lại một điều trong tâm mình: thở, thở và lại thở. Điệp khúc này như một câu thần chú giúp bạn quay về với chính mình.
Khi bạn thở sâu, tâm bạn đang được vỗ về. Khi bạn thở chậm, nỗi buồn đang được buông xuống. Khi bạn thở trong sự chánh niệm, bạn đang đưa ánh sáng vào bên trong mình. Mà khi bên trong sáng, thì mọi thứ bên ngoài không còn đủ sức làm bạn hỗn loạn như trước nữa. Bạn càng trưởng thành, bạn càng hiểu rằng giữ được sự hiền lành trong một thế giới đầy kích động là một dạng dũng khí, và giữ được sự tĩnh lặng trong lòng là một dạng trí tuệ. Rồi sẽ có lúc bạn nhận ra, bạn không cần ai nhìn thấy sự thông minh của mình. Bạn không cần ai công nhận tài năng của mình. Bạn không cần cố tỏ ra mạnh mẽ. Bạn chỉ cần giữ cho tâm mình đủ rộng, đủ sâu, đủ hiền hòa để đi qua mọi bão giông mà không đánh mất chính mình. Khi bạn biết im lặng, đúng lúc, khi bạn không khoe khoang những điều cần giữ lại, khi bạn không nổi nóng vì những chuyện đáng buông bỏ, bạn đang đi những bước rất dài trên con đường trí tuệ. Bạn không cần nhanh, chỉ cần chân thật. Không cần ồn ào, chỉ cần an nhiên. Không cần cạnh tranh, chỉ cần tĩnh lặng trong hơi thở của mình. Bí mật thứ ba là đừng hễ một chút là nổi nóng. Người khôn ngoan không để cơn giận chi phối mình. Người ngu ngốc để nó tràn ngập cả ngày. Khi ta nóng giận, tim đập nhanh hơn, hơi thở gấp gáp hơn, ánh mắt căng lên, và mọi suy nghĩ đều bị che khuất bởi một làn khói mù mịt của cảm xúc. Trong khoảnh khắc ấy, ta không còn nhìn thấy bản chất thật của sự việc, không thấy lời nào nên nói, hành động nào nên làm. Tất cả chỉ là một phản ứng bốc đồng khiến ta mất nhiều hơn được. Người khôn ngoan nhìn thấy rất rõ điều này. Họ biết rằng nổi giận không giải quyết được vấn đề. Nổi giận chỉ tạo thêm một lớp rối ren, khiến mọi chuyện khó tháo gỡ hơn. Vậy nên họ chọn dừng lại. Dừng ngay tại nơi cơn giận vừa chớm bùng lên. Dừng lại để cảm nhận nhịp tim đang dồn dập. Dừng lại để nghe hơi thở đang hụt hơi trong lồng ngực. Dừng lại để quan sát cảm xúc như quan sát những đám mây trôi trên nền trời xám. Đám mây đến rồi đi, không vướng lại. Cơn giận cũng vậy, nó chỉ ở lại lâu trong lòng người nào không chịu buông. Hãy tưởng tượng cơn giận như gió bão. Nếu bạn lao vào chống lại, bạn càng bị cuốn theo dòng xoáy dữ dội. Càng vùng vẫy thì càng kiệt sức. Nhưng nếu bạn đứng trên một đỉnh đồi và quan sát cơn bão ấy từ xa, bạn sẽ nhận ra nó không còn sức mạnh khiến bạn sợ hãi nữa. Nó chỉ là những tầng mây đen kéo qua bầu trời, rồi tan dần, rồi biến mất. Bạn không cần phải lao vào cơn giận để chứng minh điều gì. Bạn chỉ cần tĩnh lặng và nhìn nó trôi qua. Một lần thở sâu, một lần buông xuống một chút nặng nề trong ngực, một lần nhìn lại chính mình. Mỗi khoảnh khắc ấy là một lần bạn đang luyện tâm, là một lần bạn đang chữa lành những vết thương sâu trong lòng mà chính bạn đôi khi không nhận ra. Điều này không có nghĩa là bạn phải nhẫn nhịn đến mức tự làm mình tổn thương. Không phải là im lặng chịu đựng mọi điều sai trái. Người khôn ngoan vẫn hành sự, vẫn nói ra điều cần nói, vẫn giải quyết vấn đề một cách rõ ràng và dứt khoát. Nhưng họ không để cảm xúc quyết định thay lý trí. Họ không nói những lời mà sau này phải xin lỗi, không làm những hành động mà sau này phải dằn vặt. Họ hiểu rằng cơn giận chỉ là một thông điệp để nhắc ta dừng lại, để thở, để quay về bên trong, để lắng dịu trước khi hành động. Trong đời sống hàng ngày, chỉ cần quan sát một chút, bạn sẽ thấy rất rõ. Những người dễ nổi nóng thường là những người hay hối tiếc nhất. Họ xin lỗi nhiều hơn là họ được cảm ơn. Họ tự dằn vặt nhiều hơn là họ được nhẹ lòng. Họ hành động nhanh nhưng sửa chữa còn nhanh hơn, vì họ biết mình đã làm điều không đáng. Còn những người giữ được bình tĩnh, dù bão tố ngoài kia có ập đến, họ vẫn đứng vững như gốc cây cổ thụ. Gió đến, họ cúi mình. Gió đi, họ lại đứng thẳng. Không gãy, không đổ, không để cảm xúc tấn công vào cốt lõi của mình. Họ dùng trí tuệ thay vì sự nóng giận, dùng nhịp thở thay vì lời nói vội vàng, dùng sự tĩnh lặng thay vì những cơn bùng nổ vô ích. Ở những người như vậy, bạn sẽ thấy sự nhẹ nhàng trong từng cái nhìn, sự thông thả trong từng bước chân, và sự ấm áp trong từng câu nói. Họ không tranh hơn thua bằng giọng lớn. Họ thắng bằng cách giữ được chính mình. Điệp từ thở như một lời ru cho tâm hồn, như một lời nhắc rằng bình an lúc nào cũng ở ngay trong ta. Chỉ cần một hơi thở sâu,
ta đã bước khỏi cơn bão. Chỉ cần một khoảnh khắc dừng lại, cơn giận đã mất đi quyền điều khiển. Chỉ cần một chút tỉnh thức, ta đã đủ để cứu lấy một ngày tưởng chừng bị cảm xúc phá hỏng. Hãy nhớ rằng cơn giận không phải kẻ thù của bạn. Nó chỉ là tín hiệu cho biết có điều gì đó chưa ổn bên trong bạn. Nó không muốn bạn đánh nhau với ai. Nó chỉ muốn bạn dừng lại và nhìn sâu hơn vào chính mình. Một người càng trưởng thành thì càng biết rằng nỗi nóng không giúp họ mạnh hơn. Nỗi nóng chỉ khiến lòng họ mệt mỏi hơn. Một người càng có trí tuệ thì càng biết rằng không ai thắng khi một cơn giận bùng lên. Tất cả chỉ là những tổn thương bị phóng đại trong phút chốc. Mỗi lần bạn không nổi nóng, bạn đang gieo một hạt giống bình an vào bên trong. Hạt giống ấy sẽ nảy mầm thành sự vững chãi, thành sự dịu dàng, thành trí tuệ và thành một vùng trời nội tâm rộng mở mà cơn giận không thể chạm vào. Mỗi lần bạn để cảm xúc trôi qua mà không níu giữ, bạn đang chữa lành cho chính trái tim mình. Tâm hồn giống như mặt hồ, càng ít dao động, mặt nước càng phản chiếu bầu trời rõ hơn. Cũng vậy, khi tâm bạn yên, bạn sẽ nhìn mọi việc sáng hơn, sâu hơn và nhân hậu hơn. Sự kiên nhẫn, sự điềm tĩnh và sự tĩnh lặng là món quà quý giá mà người khôn ngoan tự trao cho mình giữa dòng đời nhiều sóng gió. Đó là món quà không ai tặng được bạn, trừ khi chính bạn học cách trao nó cho bản thân. Bạn không cần chứng minh điều gì trong cơn giận, không cần lớn tiếng để ai đó hiểu mình, không cần phải gồng mình để mạnh mẽ. Bạn chỉ cần thở và bước tiếp, nhẹ nhàng, hiền hòa, nhưng vững chãi như mặt đất dưới chân bạn. Rồi bạn sẽ thấy rằng mỗi lần bạn vượt qua được một cơn giận, bạn không chỉ vượt qua một tình huống, bạn vượt qua chính mình. Và đó mới là chiến thắng lớn nhất mà người khôn ngoan luôn hướng đến. Tôi mời bạn lắng nghe một câu chuyện về ông Tư và đứa cháu nội nghịch như quỷ. Ở một làng nhỏ ven sông có ông Tư, 70 tuổi mà tính nóng còn hơn người trẻ. Ông thương con cháu vô cùng, nhưng hễ ai làm trái ý là ông nổi giận như trời giông nổi gió. Người trong làng quen đến mức hay chọc. Thấy ông Tư là thấy bão cấp 8. Còn đứa cháu nội của ông, thằng Bi 5 tuổi, nghịch đến mức có lần cả làng phải đi tìm vì nó trèo lên cây mít rồi ngủ quên luôn trên đó. Hai ông cháu như hai cực nam châm trái dâu, chạm vào nhau là tóa lửa. Một buổi trưa nắng như đổ lửa, ông Tư đang ngủ thì nghe tiếng rầm rất to sau vườn. Ông bật dậy, chạy thẳng ra và suýt ngã bổ nhào khi thấy cái lu đựng nước mưa ơ. Thứ ông giữ như báu vật đã vỡ làm đốt, mà thủ phạm đang đứng cạnh đó. Thằng Bi tay còn ôm cây gậy, mặt tái mét nhưng cố gượng cười. Con đang tập đánh trống mà trống nó bị hư. Chuyện nực cười đến mức ai nghe xong cũng muốn bật cười. Nhưng lúc đó ông Tư không cười nổi. Ông giận tím mặt, tím đến mức người ta tưởng ông bị tụt huyết áp. Ông hét lên, giọng vang cả xóm. Đứa nhỏ sợ quá, vừa khóc vừa chạy bán sống bán chết. Còn ông Tư thì đứng giữa sân, thở không ra hơi, vừa giận vừa đau tim. Hàng xóm chạy qua xem, người an ủi, người khuyên can, nhưng ông chẳng muốn nghe. Ông chỉ lặp đi lặp lại một câu: tại sao nó không chịu nghe lời tôi? Tại sao tôi nói mãi mà nó vẫn nghịch? Chiều hôm đó, Bi bị ba mẹ la thêm một trận nên trốn lên bờ sông, ngồi ôm gối, mếu máo. Nó không hiểu sao chỉ vì một cái lu vỡ mà cả nhà lại buồn đến thế. Nó còn quá nhỏ để hiểu rằng đôi khi người lớn không buồn chuyện xảy ra. Họ buồn vì công sức giữ gìn một điều gì đó bỗng chốc tan biến. Đêm xuống, trời đột nhiên mưa lớn. Bi không về nhà mà vẫn ngồi trên bờ đất run cầm cập. Nước từ trên tràn xuống khiến đất mềm và sạt dần. Đúng lúc đất trượt đi, thằng bé loạng choạng. Chỉ còn một chút nữa là rơi xuống lòng sông đục ngầu. Và ngay khoảnh khắc đó, một bàn tay nắm chặt lấy áo nó. Ông Tư, người mà nó nghĩ còn lâu lắm mới chịu hết giận. Ông run rẩy kéo nó lên, ôm vào lòng, ướt sũng như hai cái khăn bị vắt. Nhưng trong tiếng mưa ào ào, thằng bé nghe ông thở hổn hển, gắt nhẹ. Ông giận thì giận chứ, ai cho con ra đây? Con té xuống thì ông làm sao sống nổi? Câu nói tưởng như cầu nhàu lại làm thằng Bi bật khóc nức nở. Nó ôm cổ ông thật chặt, nói lý nhí: con xin lỗi ông,
Con không cố ý làm bể cái lu đâu. Ông Tư cũng im lặng một lúc lâu. Gió đêm lạnh lẽo thổi qua. Ông bỗng nhớ lời bác sĩ dặn mấy tháng trước. Ông mà còn nóng quá là tim chịu không nổi. Nhưng ông đâu bận tâm. Cho đến lúc này, khi cảm giác suýt mất cháu nội như dao cứa vào tim, ông mới thấy cơn giận của mình thật nhỏ bé so với nỗi sợ mất đi điều ông thương nhất. Tối hôm ấy, ông Tư và thằng Bi cùng ngồi hong lửa cho khô áo. Thằng bé ngồi trên lòng ông, tay nghịch bộ râu bạc. Phút lặng im kéo dài. Rồi ông nói nhẹ, giọng hiền hơn cả tiếng mưa vừa tạnh: Bi à, cái lu bể thì mình mua cái khác. Nhưng con mà có chuyện gì, ông không tìm được đứa cháu nào khác đâu. Đó là lần đầu tiên trong đời thằng Bi thấy ông Tư khóc. Giọt nước mắt già nua, mặn và ấm. Giọt nước mắt làm trái tim trẻ thơ hiểu được một điều mà lời la rầy không bao giờ dạy được: người lớn giận vì thương. Nhưng nếu thương mà giận quá, người lớn cũng đau. Từ hôm đó, ông Tư bớt nóng tính. Không phải là hết hẳn, nhưng mỗi khi cơn giận vừa dâng lên, ông nhớ cảm giác cầm tay đứa cháu lúc suýt ngã xuống sông. Nhớ cái run, cái sợ, cái đau thắt tim khi nghĩ mình có thể mất nó. Và ông thở thật sâu, thở đến khi mắt dịu lại. Còn thằng Bi thì ngoan hơn. Không phải vì sợ bị la, mà vì nó biết ông thương nó đến mức nào. Và nó không muốn ông khóc thêm lần nào nữa. Cả làng ai cũng ngạc nhiên. Ông Tư ngày xưa nói một câu là trời rung đất chuyển. Giờ ai đụng trúng ông cũng chỉ thấy ông xoa trán cười cười. Thôi mà, giận chi cho mệt cái thân già. Người ta hỏi điều gì làm ông thay đổi. Ông chỉ nhìn thằng Bi rồi nói nhờ nó đó, nhờ cái lu bể đó, nhờ cái đêm trời mưa đó. Có khi một chuyện nhỏ xíu cũng đủ làm mình tỉnh ra. Và ông thêm một câu mà ai nghe cũng thấy thấm: hễ nổi nóng là chỉ mình khổ trước, còn biết thương thì tự nhiên lòng nó mềm lại. Câu chuyện của ông Tư và thằng Bi lan ra khắp làng. Không phải vì cái lu bể, không phải vì cơn giận dữ của ông, mà vì ai cũng thấy mình trong câu chuyện đó. Thấy những lần mình giận quá mức, thấy những người mình thương mà mình lại vô tình làm tổn thương nhất. Câu chuyện ấy kết lại bằng một bài học nhẹ như hơi thở, nhưng sâu như lòng sông quê. Đừng hễ một chút là nổi nóng, bởi có lúc cái bạn mất không chỉ là cái lu, mà là người bạn thương nhất đời. Cuộc đời nếu nhìn thật sâu chỉ là một đoạn hành trình ngắn. Ta đến đây với hai bàn tay không, rồi cũng rời đi với hai bàn tay không. Những được mất hơn thua, những lời khen chê, những cơn giận bùng lên rồi tắt, tất cả chỉ như làn mưa mỏng đi ngang qua mái hiên. Buổi sáng nắng lên, giọt mưa ấy đã không còn dấu vết. Vì vậy, điều quan trọng không phải là bạn đã nói được bao nhiêu lời sắc bén, giành được bao nhiêu chiến thắng, hay chứng minh được mình tài giỏi đến đâu. Điều quan trọng là trái tim bạn có còn mềm như buổi ban đầu hay không? Có còn biết lắng nghe, có còn biết thấu cảm, có còn đủ bình yên để mỉm cười khi cuộc đời đặt lên vai bạn những thử thách bất ngờ. Nếu một ngày bạn cảm thấy mình lạc hướng, hãy tự nhắc mình rằng mọi thứ rồi sẽ đi qua. Giống như những đám mây trôi trên trời, lúc dày lúc mỏng, lúc trắng tinh lúc đậm màu, nhưng mây thì vẫn cứ trôi. Bầu trời thì vẫn cứ rộng. Tâm của bạn cũng có thể như thế. Chỉ cần bạn biết thở sâu, buông xuống và nhìn mọi việc bằng đôi mắt hiền lành hơn. Cốt lõi của trí tuệ chính là cái nhìn rộng rãi. Khi bạn hiểu rằng đời là vô thường, bạn sẽ không còn bận lòng vì những chuyện nhỏ. Khi bạn hiểu rằng ai rồi cũng đang cố gắng sống theo cách của riêng mình, bạn sẽ bớt nóng giận với lỗi lầm của họ. Khi bạn hiểu rằng bản thân cũng mong được yêu thương và tha thứ, bạn sẽ dễ dàng trao điều đó cho người khác. Mỗi ngày trôi qua, bạn chỉ cần làm một điều, đó là chọn cho tâm mình một chỗ ngồi thật yên. Dù xung quanh có náo nhiệt, dù lòng có chóng chến, bạn vẫn có thể quay về hơi thở để tìm lại sự tĩnh lặng. Hơi thở là chiếc cầu nối giữa tâm hồn và bình an. Chỉ cần một nhịp vào và một nhịp ra, cuộc đời đã khác đi rất nhiều rồi. Nguyện cho những điều bạn đã đi qua không còn làm bạn tổn thương nữa. Nguyện cho mọi muộn phiền trong lòng bạn tan chảy như sương mai dưới nắng. Nguyện cho trái tim bạn rộng như dòng sông, hiền như ánh trăng, đủ bao dung để ôm lấy chính mình mỗi khi mỏi mệt.
Nguyện cho bạn biết buông xuống những điều không cần mang theo, biết trân trọng những điều nhỏ bé, biết mỉm cười với chính mình dù cuộc đời đôi khi nhiều sóng gió. Mong rằng mỗi buổi sáng bạn thức dậy đều nhẹ nhõm như một đóa hoa vừa nở. Mong rằng mỗi buổi tối bạn khép mắt lại đều bình yên như mặt hồ đang nằm dưới bầu trời đêm. Mong rằng từng bước bạn đi đều mềm mại và tĩnh lặng, như thể có một bàn tay hiền lành đang dìu bạn đi giữa cuộc đời này. Và mong rằng sau khi nghe những lời này, bạn có thể đặt tay lên ngực, cảm nhận nhịp tim mình và mỉm cười. Vì bạn xứng đáng với sự an nhiên, bạn xứng đáng với sự tĩnh lặng, bạn xứng đáng với một cuộc đời mà tâm hồn bạn luôn được vỗ về trong từng hơi thở chánh niệm. Nếu những lời này chạm được vào đâu đó trong lòng bạn, hãy để chúng ở lại như một lời nhắc nhẹ mỗi khi bạn lỡ quên mất mình cũng là một người cần được yêu thương. Sau khi bạn đã cảm nhận được nhịp thở, tĩnh lặng và những bài học nhẹ nhàng trong lòng, nếu bạn muốn tiếp tục cùng nhau đi sâu hơn vào từng câu chuyện, từng lời khuyên chữa lành và triết lý sống, bạn có thể nhấn vào nút đăng ký kênh Cổ Nhân Xưa. Mỗi lần bạn đăng ký, đó là một lời nhắc nhở cho chính mình rằng bạn đang lựa chọn bình yên, lựa chọn tĩnh lặng giữa bộn bề. Và kênh này sẽ luôn ở đây như một nơi bạn có thể quay về để lắng nghe, để thở, để mỉm cười và để vỗ về tâm hồn mình. Hãy đăng ký để không bỏ lỡ những câu chuyện nhẹ nhàng, những bài học sâu sắc và những phút giây chữa lành mà bạn xứng đáng nhận được. Mỗi lượt nhấn đăng ký là một bước đi trên con đường an nhiên, trân trọng và tử tế với chính bản thân bạn